Chị Bibi xin chào các em. Hôm nay chị sẽ hướng dẫn chúng mình làm một chiếc đồng hồ nhé. Ta vậy là chị đã hoàn thành xong chiếc đồng hồ rồi đấy. Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.